khi mà mình vớt từ trong cái thau nước mát này ra thì mình sẽ cho luôn một ít đường vào đây các bạn nhé. Thì lúc này là cái thạch này nó đang còn ấm rồi, nó đang còn ấm và nó mình lát nữa mình vớt hết ra thì mình sẽ trộn đều ấy. Thạch nó sẽ là cái chân trâu này nó sẽ có vị ngọt, nên mình sẽ trộn đều này nó sẽ ngấm hết đấy các bạn ạ. Nó đang còn ấm rồi. Đây là cái phần nước cốt dừa mình đã nấu chín. Nước cốt dừa này thì mình cho một cái hộp ra tầm độ 160 ml. Còn mình nấu sơ lên là mình sẽ cho